Đu dạ chứ. Mình là chim khách nâu. Dữ lắm, con này dữ lắm. Mỏ nó cứng ghê lắm. Rồi, dở lên. Trời trời trời. Bà lấy con đó đi bà. Chim cu không dính mà dính chim này. Chim này nuôi lắm gì mà. Chim này chim khách nó kêu đã lắm. Máu mà. Nó gử lắm, còn cái khiếp. Báu ghê. Nó báu. Thứ gì chịu nổi nó. Rồi thì nó báu ở tay mày á. Coi chừng cái miệng nó đó, nó cái miệng nó là nó quặp mày á. Rồi. Rồi ơi đây cầm ra đi. Con này thì không sợ. Lọt cái cánh rồi. Nó mổ. Rồi. Thôi.